Xin kính chào quý vị. 11 tỷ đô la cho ngành xuất khẩu thủy sản năm 2022, một con số được doanh nghiệp, các cơ quan quản lý nhà nước và báo chí truyền thông nhắc đến nhiều lần trong những ngày đầu năm 2023 với niềm vui hân hoan và tự hào về mốc kỷ lục lịch sử. Tuy nhiên, đó là kết quả thành công của 3 quý đầu năm liên tục tăng trưởng dương ở mức cao từ 34 đến 46% so với cùng kỳ năm trước. Sang quý tư, xu hướng xuất khẩu đã đảo chiều sang tăng trưởng âm hơn 9% và giảm sâu ở tất cả các ngành hàng do tác động của lạm phát ở các thị trường. Tháng 1 năm 2023, xuất khẩu thủy sản vẫn tiếp đà giảm sâu theo xu hướng của quý cuối năm trước, cộng với dịp trùng vào kỳ nghỉ Tết Nguyên đán. Ước tháng đầu năm, xuất khẩu thủy sản giảm 31%, đạt khoảng 600 triệu đô la. Trong đó, cá tra giảm 50%, tôm giảm 46%, cá ngừ giảm 32%. Riêng mực bạch tuộc vẫn giữ được tăng trưởng dương 4% và các loài cá biển khác tăng 6%. Xuất khẩu sang các thị trường chính trong tháng 1 năm 2023 đều giảm mạnh. Trong đó Mỹ giảm 56%, Trung Quốc, Hồng Kông giảm 55%, EU giảm 35%. Bức tranh xuất khẩu thủy sản sẽ không thể bừng sáng trở lại ngay trong những tháng đầu năm khi mà nền kinh tế thế giới được dự báo có thể sẽ rơi vào suy thoái trong năm nay. Tuy nhiên, đối với các thị trường tiêu thụ, thủy sản vẫn là mặt hàng thực phẩm thiết yếu và nhu cầu sẽ không thể sụt giảm quá mạnh. Sẽ có sự điều chỉnh về nhu cầu theo phân khúc sản phẩm. Theo đó, lợi thế sẽ nghiêng nhiều hơn về các ngành hàng có giá vừa phải vì phù hợp với tầng lớp người tiêu dùng thu nhập thấp hoặc là trung bình, vốn là cái nhóm người tiêu dùng bị ảnh hưởng mạnh nhất bởi lạm phát. Theo các chuyên gia kinh tế, năm 2023 vẫn còn nhiều rủi ro, bao gồm nguy cơ leo thang chiến tranh ở Ukraine và sự xuất hiện của một cuộc chiến thương mại xuyên Đại Tây Dương có thể tiếp tục làm ảnh hưởng đến nguồn cung thủy sản ở các cái thị trường nhập khẩu lớn. Trong cái bối cảnh đó cũng có thể coi là cơ hội cho thủy sản Việt Nam tăng nguồn cung sang các cái thị trường như là Mỹ, Trung Quốc, EU, vân vân. Ngoài ra, việc Trung Quốc mở cửa đã mang lại hy vọng lớn về sự hồi phục nhu cầu không chỉ ở chính thị trường này mà ở cả các cái thị trường tiêu thụ khác trên thế giới khi mà du lịch và giao thương được thông suốt. Và sự hồi phục mà thị trường này mang lại cũng sẽ có kết quả rõ ràng hơn, ít nhất là từ quý 2 năm 2023. Bên cạnh đó, chúng ta vẫn có thể lạc quan vào những thị trường được đánh giá là có nền kinh tế tăng trưởng trong năm nay, như là khu vực châu Á, như là khu vực Trung Đông. Trong bối cảnh đó, quan trọng nhất là doanh nghiệp thủy sản cần đảm bảo được cái sức khỏe tài chính để duy trì sản xuất ổn định và sẵn sàng nguồn cung nguyên liệu khi mà thị trường tiêu thụ hồi phục trở lại và có thể đáp ứng được cái nguồn cung cho thị trường. Hơn nữa, doanh nghiệp có thể tận dụng được cái lợi thế của từng ngành hàng về nguồn cung và yếu tố thị trường tiêu thụ thông qua việc nắm bắt được thông tin thị trường và dự báo về nhu cầu. Bên cạnh đó, điều kiện trong môi trường kinh doanh cũng đang dần dần được cải thiện theo hướng hỗ trợ tốt hơn cho sản xuất xuất khẩu và hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp. Theo đó, một trong những yếu tố quan trọng là cơ sở hạ tầng và logistics cho sản xuất xuất khẩu ở khu vực trọng điểm đồng bằng sông Cửu Long. Tin mới nhất là ngay ngày đầu năm mới, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đến làm việc và kiểm tra các dự án giao thông trọng điểm tại đồng bằng sông Cửu Long và đã yêu cầu là tới năm 2026, khu vực đồng bằng sông Cửu Long phải có 554 km đường cao tốc. Đây là tin vui có ý nghĩa đối với việc phát triển kinh tế khu vực, đặc biệt là lĩnh vực thủy sản. Kỳ vọng đây cũng là một động lực và điều kiện để thúc đẩy sản xuất xuất khẩu thủy sản trong thời gian tới. Ngay từ những ngày đầu năm mới này, không khí ra quân sôi nổi của bà con nông ngư dân và nhiều doanh nghiệp thủy sản cũng đã cho thấy cái tinh thần lạc quan vào cái sự phục hồi của thị trường tiêu thụ cũng như là sự vững vàng trong sản xuất xuất khẩu thủy sản. Với tinh thần đó, ngành thủy sản trông chờ vào sự hồi phục nhu cầu và đơn hàng từ các thị trường với hy vọng tình hình sẽ sáng sủa hơn từ quý 2 năm 2023. Xin trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm.